Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Đức Khanh. Hôm nay tôi sẽ chỉ cho các bạn cách đóng bạc đạn cho một cái quạt đã bị cọ bạc nha các bạn. Đây các bạn nhìn xem cái cốt nó đã bị có sọc hết nha các bạn, nó sọc nè, nó phải láng như vậy mới được. Đây nó sọc tất nhiên là nó sẽ cọ vô cái bạc, nó lỏng bạc đi, nó sẽ kêu rột và nó chạy rất là chậm, rất là nóng máy. Rồi. Đấy. Khi các bạn thấy cái cốt như thế này là nó đã bị mòn dữ lắm nha các bạn. Mình sẽ tháo cái bạc này ra. Đây. Bạn sẽ dùng bạc đạn 608 nha, 608. Kiếm bạc đạn Nhật, bạc đạn Thái, bạc đạn Singapore tốt là được. Vì một lần đóng một lần khó. Bây giờ các bạn kiếm bạc đạn tốt để mình đỡ mất công nha. Ở đây mình chỉ dùng bạc đạn không semi nha các bạn. Các bạn theo dõi cách mình làm bạc đạn mà không cần semi gì hết, chỉ cần mỗi bạc đạn không là đủ chạy. Bạn xem ở trong ổ bi nó sẽ có 3 cái chấu như thế này. Thì giờ bạn làm cái dấu cho mình từ đây, ví dụ đây là tâm, mình lệch qua chừng khoảng 5 ly một dấu. Cũng vậy, từ đây tâm qua lệch qua đây 5 ly một dấu. Ở đây tâm lệch qua đây 5 ly một dấu. Rồi bạn kéo cái dấu này xuống đây, một dấu. Ở đây xuống đây 2 dấu. Ở đây xuống đây 3 dấu. Đây một dấu nha, 5 ly. Xuống đây lấy cái cử 5 ly một dấu. Đây cái cử 5 ly một dấu. Mình đánh dấu để khoan nha các bạn. Bạn nhớ chỗ 5 ly nè. Một dấu khoan. Rồi một dấu. Đây một dấu. Đây một dấu nữa các bạn. Rồi. Bạn cần 3 con vít 3 ly nha các bạn. 3 ly thì mình sẽ khoan cái mũi khoan 2 ly và một cái mũi taro cho vít 3 ly. Mũi khoan 2 ly các bạn khoan thẳng. Tiếp tục lỗ thứ 2. Và lỗ thứ 3. Tại sao mình dùng 3 lỗ mà mình không dùng 4 lỗ? Có bạn đã làm vít 4 vít rồi, nhưng mà mình thấy lúc cái cân chỉnh 4 vít nó rất là khó. Thành thử ra là mình quyết định là dùng 3 lỗ thôi. Giờ mình taro nha các bạn, mình làm răng cho nó nè. Các bạn cố gắng nhìn cho nó ngay, cho nó vuông góc với lại cái
cái bạc đạn. Mình dùng vít nhỏ thôi nha các bạn, 3 ly thôi, để cho cái răng nó nhuyễn. Lúc đó mình sẽ điều chỉnh nó rất là chính xác. Nếu các bạn làm vít lớn quá thì nó sẽ tuôn cái răng này, không có giữ được cái bạc đạn. Đây, đó các bạn, cố gắng giữ cho nó thẳng góc nha, thẳng góc 3 chiều. Đây. Vì nó nhôm á, nên dặn taro rất là nhẹ nha các bạn. Rồi, và đây tiếp tục cái thứ ba. Đấy, thế là bạn được ba cái lỗ mà có răng. Đây. Khi có rang rồi thì bạn sẽ vặn vào rất là nhẹ nhàng nha, rất là dễ. Đây. Rất là êm dịu nha các bạn. Đây, êm lắm. Đây. Đây là phương pháp đóng bạc đạn không cần sơ mi nha các bạn. Rồi. Mình ướm sơ thôi cho nó vừa tầm tương đối thôi. Rồi các bạn tháo nó ra nha. Đây. Cái này rộng nè, cái này hẹp nè. Tháo này ra. Đó, mình tắt nó kiềng 3 chân là vậy đó. 4 chân bạn chỉnh nó lâu lắm, 3 chân chỉnh nhanh. Đây. Đó, rồi đó, bạn chỉnh nó vô đây rồi. Xong tháo nhẹ ra nha. Rồi, bạn tháo một con dưới thôi, bạn nhớ rồi con dưới này tháo ra. Rồi, bạn để nguyên vậy để lát nữa vô mình sẽ tinh chỉnh lại sau nha. Để đóng được cái bạc đạn này vô đây, bạn phải dùng một cái ống hoặc là tròn vừa đủ cái cốt 8 ly ở giữa này các bạn. Ở đây mình không có, mình lấy cái ống 14 ly, mình phải bóp cái miệng này lại nè, để cho nó đóng ngay cái lồng giữa thôi, không có đóng vòng ngoài nha các bạn. Đóng vòng ngoài sẽ bị hư bạc đạn liền. Đó. Bạn đóng từ từ để khi mình bỏ vô mình rà cho nó đủ cái chiều dài của cái stator thì lúc đó bạn mới buông ra nha. Đóng vô được một ít rồi thì các bạn bỏ vô cái stator để mình thử cái độ dày của nó nha các bạn. Rồi các bạn đóng tới đây, bạn thấy không, nó khi đụng hết bạc đạn nó sẽ còn 5 ly nữa, thì các bạn đóng từ từ vô, chứ đừng có đóng một cái ào xuống rồi mình lại phải dùng cảo rút nó ra. Các bạn đi một chiều thôi nha, cố gắng đi từ từ, cái bước này quan trọng nè. Nếu các bạn không muốn cảo thì các bạn phải đánh từ từ. Ví dụ ở đây khoảng 5 ly thì các bạn cứ đánh từ từ nhiều lần, rồi cứ thử nhiều lần rồi thử, chứ bạn đừng có đóng một lần, nó sẽ không chính xác nha. Rồi các bạn kiếm cái ống vừa khít nha, cái nòng giữa nha, đóng nha. 1 2 3, cái nữa đi, 4. Rồi các bạn thử tiếp nè. Rồi. Chứ các bạn đừng có đóng một lần nha, nó không có chính xác. Cái này mình rút kinh nghiệm đó. Vì ở đây mình thấy cái bạc ở sau này nó còn tốt quá, nên mình chỉ quyết định đóng bạc đạn ở đằng đầu cái cánh thôi. Và thường là cái cánh nó chịu lực nhiều nên nó hay mòn cái này. Mình chỉ đóng một bạc đạn và một bạc thau chạy tốt lắm nha các bạn. Đây. Đấy, gần được nha các bạn. Hồi nãy 5 ly, bây giờ còn lại khoảng 2 ly thôi, 1 ly mấy thôi nha. Các bạn từ từ nha, cái này kiên nhẫn, mình phải đóng từ từ. Để các bạn bóp lên bóp xuống và thấy nó còn cộm nè, đóng tiếp. Đấy.
rút ra đóng tiếp nhẹ nhàng thôi. Rồi, đóng này các bạn. 1 búa, 2 búa. Rồi, phải thử lại nha các bạn, không đóng một lần nha. Đây là mình rút kinh nghiệm nhiều máy lắm rồi đó. Rồi, bạn đưa cái máy này vô. Đấy, gần rồi, gần như được rồi các bạn. Các bạn cho nó một chút rơ nhẹ dọc thôi nha. Rồi lát nữa mình sẽ siết nó lại là cứng ngắc luôn, không rơ dọc nha. Bây giờ rơ dọc là đạn chẳng qua là để cho biết là bạc đạn không cọ vô cái má nhôm này thôi. Khá ổn vậy. Rồi. Xin nhắc lại các bạn nha, bạc đạn tuyệt đối không được rơ dọc nha. Nếu các bạn đóng bạc đạn mà rơ dọc thì uổng, chỉ bằng bạn xài bạc thau đi. Còn nếu bạc đạn thì bắt buộc bạn không có cái rơ dọc này cho mình nha. Rồi. Không rơ dọc là sao? Khi vào đây rồi chúng ta sẽ cần chỉnh. Sau khi siết 4 ốc này cứng với phe sắt rồi thì mình sẽ chỉnh lại cái này cho nó ngay tâm nha các bạn. Này. Mình cảm thấy là nó có hơi còn cứng một chút. Mình cho nó 1 búa nữa đi. Rồi. 1 búa nữa nha các bạn. Lỏng một chút không sao. Đây mình còn. Đúng rồi. Đấy, khá ổn. Đây các bạn nha, đầu này vẫn bạc thau nha các bạn. Khi nào bạn thích thì bạn đóng 2 đầu cũng được, mà tại mình thấy cái bạc sau nó còn tốt quá. Cái này chắc là chậm rồi đó. Đây, ok. Bạn cho rộng tí thôi, vậy là được nha. Rồi để chi khi mình vô đây mình sẽ tinh chỉnh lại. Có nhiều phương pháp đóng bạc đạn lắm, nhưng mà sau khi rút kinh nghiệm đóng sơ mi nhôm, rồi sơ mi nhựa, rồi nắp chai hay các cái đủ kiểu, nhưng mà mình thấy phương pháp dùng ốc như thế này. Có bạn đã làm 4 ốc nhưng mà vì răng quá lớn nên chạy một thời gian nó sẽ xúc cái ốc đó ra, rồi cuối cùng cũng không sử dụng được nữa các bạn. Bạn cố gắng siết ốc này thật là chặt nha các bạn, để lúc đó mình mới chỉnh bạc đạn mới tốt được. Đấy, giờ các bạn thấy nó sọc sạch thấy ghê ha. Làm sao? Đây giai đoạn này các bạn tinh chỉnh nè. Hồi nãy mình tháo con ốc này là nó lỏng ra. Đây. Các bạn dặn sơ vô để cho nó vừa đủ cứng để ôm cái bạc đạn thôi. Rồi. Đấy, các bạn thấy tương đối nó đã muốn nhẹ rồi đó ha, nó không có cọ nữa rồi, và mất đi cái độ rơ dọc nha các bạn, là vì mình siết 4 ốc này là nó ăn cái bạc đạn cái vòng ngoài rồi. Này giờ nó làm một với lại cái khung, các bạn nhớ nha. Thành ra là bạc đạn mà các bạn cho rơ dọc vậy là hỏng nha các bạn, không đúng nguyên tắc nha. Đây là một cái cử để mình chỉnh cái stator cho nó ngay tâm giữa rotor. Cái này là một miếng thép lon sữa bò nha các bạn. Bạn kiếm cái đũa rồi bạn quấn nó lại, chẻ đôi rồi lấy băng keo quấn lại, mình sẽ có một cái cây canh. Đây, các bạn để vào giữa cái khe này
Đây, giữa rotor với lại cái stator nha. Đấy, bạn đút lên đút xuống là thấy nó nhẹ, đều 4 góc là rotor này đã được ngay giữa tâm. Còn nếu mà bạn đút vô mà bên cứng, bên lỏng, bên chặt là không được nha. Bên nào rộng là bên đó nó hở đó. Đấy. Rồi, các bạn cứ làm theo. Đây, bên này nó chặt này các bạn. Bên này nó rộng nè. Bên này đút vô được nè. Rồi. Bạn cảm nhận theo cái đây, cái này nó đút vô được này nha. Thì bên này nó đang rộng, bên này nó đang chật, thì bạn phải xả ốc bên này, siết hai ốc bên kia. Cứ làm từ từ. Chuyện này sau khi mà chỉnh rồi, trước khi muốn chuyển nó qua phải bên nào rộng mở nó ra một chút, bên nào chật siết nó vô một chút, bên nào chật siết nó vô một chút. Rồi các bạn dùng cây đo rà lại nha. Đấy, bên này là nó lọt vô được rồi nè. Cái khe rất là nhỏ mỏng các bạn, mấy gem thôi. Rồi nếu các bạn làm từ từ nó rất là đồng tâm. Này chặt lại. Rồi xong rồi bạn quay thử nè. Đấy, cảm thấy mà nó nhẹ mà nó không có bị cọ chỗ nào hết là tất nhiên là nó đang đồng tâm nha. Đấy. Sau khi tinh chỉnh xong từng ốc một nha các bạn, kết quả là như thế này. Bạn ở 4 khe này bạn đút cái cây cử này mà lên rút xuống nhẹ nhàng. Đây, như đây nè. Rút lên rút xuống nhẹ nhàng. Đây. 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 Có nghĩa là bạn đã chỉnh tâm vô 4 góc. Đây. Bạn đây một kinh nghiệm. Khi bạn siết ốc này, bạn có cảm giác như là nó vừa cứng thôi nha các bạn. Các bạn không quá ép nha, không quá ép. Khi quá ép thì làm cho bạc đạn nó hơi bị méo vào đó một chút, vì mình không có được cái vòng tròn mà mình chỉ có tác động lên 3 điểm thôi. Thành thử các bạn phải siết vừa tay thôi. Và cuối cùng bạn sẽ khằng niêm cái ốc này lại để thời gian chạy nó không có bị chạy ra nha các bạn. Là bằng sơn. Bạn lấy sơn bạn bôi vô đây. Bạn dùng một tí sơn dầu. Rồi. Bạn chấm vào mấy cái đầu viết. Đây, thế là được nha các bạn. Rồi. Từ từ nó sẽ khô và nó sẽ giữ cái viết lại không có bị chạy ra. Đây. Thế là xong các bạn. Cách đóng bạc đạn mà không cần sơ mi nha. Ở đây là sau khi mình đã nghiên cứu các phương pháp làm thì thấy đây là phương pháp khá tối ưu nhất và tương đối cũng đúng với nguyên tắc của các cái quạt máy bạc đạn, quạt máy chạy bằng bạc đạn. Có nghĩa là cốt này, mình nhắc đi nhắc lại mấy lần nè, cốt này sẽ chạy bạc đạn không có được rơ nha các bạn. Bạn phải đóng thật là chặt vào cái bạc đạn vào cái cốt này, rồi lúc đó ta hãy chỉnh để cho cái nòng ngoài nó sẽ cố định với cái khung, thì lúc đấy mới đúng phương pháp của quạt chạy bằng bạc đạn nha. Chứ còn nếu các bạn cho bạc đạn dính vô cái khung này cứng trước rồi mới đút cái cốt này vô sau thì đó, bạn nghĩ đi, các cái quạt chạy bạc đạn nó có làm vậy không? Không.
không bao giờ đóng bạc đạn vô cốt trước rồi lúc đó mới đóng vô khung sau. Nhưng mà cái khung của mình đây mình không thể nào mình để cái sơ mi cho nó đồng tâm được, buộc lòng tôi phải chọn phương pháp này, có nghĩa là mình sẽ chỉnh cái tâm sau khi đã đóng bạc đạn. Thì nếu các bạn thấy video này hay, có ích thì các bạn hãy cho một like và chia sẻ cho các bạn khác cùng biết, và nhất là đăng ký kênh để ủng hộ, và kênh ngày càng có những video sau hay hơn. Xin cảm ơn các bạn.